Rất vui được chào đón mọi người quay trở lại với kênh Góc Nhà Mẹ Chip. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cả nhà về những sinh hoạt giải trí của người dân Mỹ vùng nông thôn ở vùng Columbus, Ohio. Trước mắt các bạn là cánh đồng hoa hướng dương đang vào mùa thu hoạch. Cách đây một tuần thì cả cánh đồng đã vàng rực với ngàn đóa hoa tuyệt đẹp, và đó cũng là thời điểm cho các gia đình kéo đến vui chơi và chụp hình. Sau thời điểm nở rộ, khi những cánh hoa bắt đầu rụng chừa lại phần lõi hạt bên trong, thì khách đến tham quan sẽ được phép hái những búp hạt này về. Khi đem những búp hạt này về thì nhiều người sẽ rải xuống gốc cây dành tặng cho những chú sóc, hoặc bỏ vào hộp đựng thức ăn ngoài vườn dành cho các loại chim. Đây là một thú tiêu khiển đầy ý nghĩa, nên cứ đến mùa hoa hướng dương thì ở những nông trại nào có trồng loại hoa này đều rất đông người ghé đến tham quan. Ở giữa cánh đồng thường có những chiếc tractor như thế này để khách có thể leo lên và ngắm nhìn ngàn bông hoa đang nở rộ phía dưới. Đây là một khoảnh khắc rất tuyệt vời, nên nhiều gia đình đã lưu lại rất nhiều bức ảnh đẹp từ cánh đồng hoa hướng dương vào mỗi mùa hè. Sau khi hoa tàn thì phần thân cây sẽ dùng làm phân bón cho mùa sau, và hạt sẽ được thu hoạch để sản xuất chế biến thức ăn cho các loại gia cầm. Cuối tuần người Mỹ thường rất ưa chuộng các hoạt động ngoài trời, nên nhiều nông trại họ mặc nhiên trở thành những tổ hợp vui chơi và ăn uống. Bạn có thể mang thức ăn theo hoặc mua thức ăn tại chỗ và cùng gia đình trải qua một ngày cuối tuần tại đây cho đến cuối chiều. Những trò chơi dành cho trẻ em ở các vùng nông thôn Mỹ thì rất đơn giản, có từ lâu đời nhưng lại có sức hút đáng kể. Như trò lăn cỏ này chẳng hạn, chỉ cần đưa khối trụ tròn này lên dốc cao, ngồi vào trong và lăn xuống. Chỉ đơn giản vậy thôi nhưng lại thu hút rất nhiều đứa trẻ. Nhiều ông bố bà mẹ thì thích mua cho mình một cốc nước trái cây và leo lên cái nhà chòi cao như thế này, thưởng gió mát và ngắm nhìn toàn bộ cánh đồng, cũng như quan sát lũ trẻ đang chạy nhảy chơi xích đu phía bên dưới. Bỏng ngô là món ăn rất được ưa chuộng vào giữa các hoạt động ngoài trời. Chắc vì sự tiện lợi và thơm ngon của nó, nên đi đến nông trại nào cũng thấy ít nhất một quầy bày bán món ăn vặt này. Đây là một bếp lò làm bỏng ngô thủ công truyền thống. Người đầu bếp này đã dùng sức mạnh của hai cánh tay thoăn thoắt đảo trộn bỏng ngô và đường caramel. Tức là vì được làm bằng thủ công nên thành phẩm rất là ngon, ngọt vừa phải và cực nhanh hết hàng. Thường các nông trại vùng nông thôn họ ít đầu tư công nghệ vào chế biến, thường là mọi thứ thủ công, nên món nào họ làm ra đều có mùi vị khá đậm đà và thơm ngon hơn các mặt hàng bán đại trà trên thị trường. Và đây là cách làm nước chanh được chế biến từ một máy ép thủ công, rất thú vị đúng không? Cuối tuần của người Mỹ ở nông thôn diễn ra đơn giản vậy thôi đó. Họ đề cao tiêu chí thụ hưởng tinh thần từ những hoạt động rất đơn sơ, chủ yếu là khoảnh khắc kết nối giữa các thành viên trong gia đình. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với căn bếp nhỏ của Góc Nhà Mẹ Chip. Chưa được bao ngày cuối tuần mà thoát cái mùa hè đã gần hết rồi, và cũng là thời điểm bắt đầu của các loại quả chín. Hôm nay thì mẹ Chip sẽ hái một ít rau thơm trong vườn để làm món bò quả quýt. Tên nghe này hơi lạ với mọi người đúng không? Thật ra món ăn này thì mẹ Chip học lỏm từ một cuốn sách nấu ăn, và bây giờ thì sẽ chế biến lại theo khẩu vị của mình. Và giờ thì mẹ Chip vào bếp đây. Thật ra bò quả quýt là một loại beef steak ăn kèm với rau trộn. Phần rau trộn này là salad quả quýt với các loại rau củ. Quýt mình chọn loại quả có vỏ mỏng, bóng đều thì bên trong muối sẽ đậm đà, cân bằng độ chua ngọt, vì thế làm salad rất ngon. Giờ mình sẽ bóc vỏ quả quýt, tách lấy phần thịt bên trong, bóc bỏ vỏ lụa và cho vào một tô riêng. Tiếp theo mình sẽ sắc hạt lựu hay quả dưa leo, nên chọn loại dưa ít hạt hoặc không hạt thì sẽ giúp cho salad không bị ra nước, vì vậy thời gian bảo quản salad sẽ được lâu hơn. Giờ thì mình sẽ sắc nhuyễn một số loại rau thơm. Các loại như tía tô, húng dủi sẽ giúp cho món rau trộn của chúng ta có mùi vị hấp dẫn và thơm ngon hơn.
Các loại rau củ đã được xắt nhỏ thì sẽ được cho vào chung trong một thố. Sau đó mình sẽ nêm vào một xíu muối, đường, tiêu, ớt bột, nước cốt chanh và đặc biệt là một thìa dầu ô liu và nhẹ nhàng trộn đều lên cho tất cả thấm đều gia vị. Sau khi trộn xong thì nên cho phần salad này vào trong tủ lạnh, vì salad ăn mát thì sẽ ngon hơn. Và beef steak thì không thể thiếu phần nước sốt ăn kèm. Hôm nay mình sẽ làm phần nước sốt với hương vị của quả quýt. Phần nước sốt này thì khá đơn giản. Mình sẽ cho vào chén một thìa dầu hào, một thìa tương ớt đỏ, 2 thìa mayonnaise mù tạt, 2 thìa mật ong. Và sau đó thì sẽ vắt vào nửa quả quýt và trộn đều lên cho sốt hòa thành một màu. Tiếp theo thì mình sẽ làm nóng chảo, sau đó cho vào chảo một xíu dầu ô liu, khử tỏi cho thơm, rồi sau đó cho phần sốt vào và khuấy đến khi sốt sánh lại thì tắt bếp và cho ra bát để nguội. Phần sốt này có vị mặn từ dầu hào và vị béo từ mayonnaise mù tạt kết hợp với vị chua ngọt của quả quýt, rất thơm ngon nên chắc chắn sẽ thích hợp với khẩu vị của nhiều người. Sau khi chuẩn bị xong phần rau trộn và sốt ăn kèm, mình sẽ tiến hành làm beef steak. Hẳn ai cũng biết thân bò là phần thịt làm beef steak ngon nhất. Ở đây mình sẽ chọn miếng thịt thăn dày cỡ một đốt ngón tay, màu thịt còn tươi và có độ đàn hồi tốt khi ấn ngón tay vào kiểm tra. Với phần thân bò này, mình sẽ rắc xíu muối, một ít tiêu và dầu ô liu cùng với một ít tỏi băm lên hai bề mặt của miếng thịt. Cũng có một cách ướp khác, bạn có thể trộn muối với tiêu với dầu ô liu và các loại lá thơm cùng với tỏi đập dập, sau đó massage tất cả các gia vị lên miếng thịt bò. Cách ướp này có thể giúp miếng thịt thấm gia vị và không bị quá dai khi áp chảo. Ở đây thì mình sẽ dùng thêm một củ tỏi áp chảo cùng với thịt bò. Mùi vị của tỏi sẽ giúp thịt bò dậy mùi thơm ngon hơn. Thì mình tiến hành bật lửa nóng và cho thịt bò vào áp chảo. Ở mức lửa lớn nhất thì miếng thịt sẽ nhanh chín bên ngoài và bên trong vẫn còn mọng nước. Các loại chảo gang sẽ giúp cho món beef steak ngon hơn, nhưng nếu không có chảo gang thì phần chảo đáy mỏng như thế này cũng sẽ giúp miếng thịt ngon vừa ý. Mình sẽ dùng một miếng bơ thay cho lượng dầu ăn, vì bơ sẽ giúp cho thịt mềm và thơm hơn. Và tùy vào khẩu vị của mỗi người, chúng ta có thể điều chỉnh độ chín của miếng thịt ở mức bao nhiêu phần trăm. Ở đây thì mình chọn mức 75%, nghĩa là độ chín trong thân bọt của beef steak thì ở khoảng medium. Bạn xem kìa, miếng thịt thì còn mọng nước, giữ được độ tươi phía bên trong như thế này, vừa ngon lại vừa đẹp mắt, đúng không? Và giờ mới là khoảnh khắc thú vị nhất đây. Chúng ta sẽ dọn món ăn ra bàn kèm với salad và nước sốt. Có ai muốn chấm điểm cho món ăn này không? Vậy thì hãy thử làm và cho mẹ Chip xin ý kiến dưới phần bình luận. Nhưng mà bảo đảm bạn sẽ thích vị thanh mát của rau trộn, đặc biệt vị ngọt chua của quả quýt sẽ chống ngấy cho độ béo của thịt bò. Còn chần chừ gì nữa mà không làm món này đãi người thân vào những dịp cuối tuần. Hy vọng với món bò quả quýt này, góc nhà mẹ Chip sẽ giúp bạn thêm món mới với thịt bò trong thực đơn dinh dưỡng của cả nhà. Xin chào và hẹn gặp lại vào thứ Bảy mỗi tuần trên kênh Góc nhà mẹ Chip.